Trái ý thức chín rồi, tuổi trẻ tôi trái mơ xanh, vết răng của em gây thành thương tích nhỏ, những chân răng rúng động và nhớ hoài, nhớ hoài. Nhưng tự thuở yêu em, cánh cửa tôi mở rộng trước gió, thực tại kêu gào cách mạng, trái ý thức chín rồi, cánh cửa không thể nào còn khép lại. Lửa, lửa cháy tràn thế kỷ, loang lổ núi rừng hoang, gió thét ngang tai, bão tuyết bên trời quằn quại. Vết thương mùa đông, vết thương mùa đông nằm nhớ lưỡi thép lạnh, bồn chồn, trăn trở, nhức nhối, thâu đêm. Pháp giới thực ẩn. Xin đừng nghe lời thi sĩ. Trong tách cà phê của anh sáng nay có một giọt lệ. Xin đừng nghe lời tôi. Trong tách cà phê sáng nay của tôi có một giọt máu. Bạn ơi, xin đừng la mắng tôi. Tôi không thể nào nuốt trôi được chất loãng này. Không khí trong buồng phổi tôi sáng nay đã trở nên đông đặc. Chàng nói, hãy cho chàng khóc bằng mắt anh, bởi vì chàng không còn mắt. Chàng nói, hãy cho chàng đi bằng hai chân anh, bởi vì chàng không còn chân. Và với bàn tay tôi đây, tôi đang sờ vào ác mộng các anh. Chàng nói, chàng đã được giải phóng rồi, giải phóng là để cho người còn lại. Bàn tay tôi úp xuống mặt bàn, vũ trụ trầm ngâm biển lớn vẫn chưa hề nguôi cơn thổn thức, và năm đỉnh núi cao giữ nguyên thế hồng hoang trời đất. Tinh tú trên cao đêm đêm ngân hà một dải, bí mật ngàn đời chưa hề hé mở. Bàn tay tôi nằm úp mặt bàn, vững chãi giữ chặt tề thiên không cho vùng dậy. Không, bàn tay tôi sẽ không bao giờ lật ngửa ra trên mặt bàn, như một vỏ sò ngả nghiêng dạt trôi vào bãi biển, như một thân hình ngã lăn cù khi trúng đạn, để cho núi sông ngã đổ, để cho tinh tú tắt ngấm nền trời, để cho đại dương bật tiếng thủ thỉ muôn đời. Bàn tay tôi vẫn còn úp xuống mặt bàn, và năm đỉnh núi cao vẫn còn hiên ngang thống trị. Bí mật ngàn đời chưa hé, nhưng sao trăng đêm rằm còn đương thì thầm nói chuyện. Bàn tay tôi còn úp mặt bàn, đợi phút linh về lật ngược thế thăng bằng trời đất. Bàn tay, dáng núi bàn tay. Thiên đường đã mất. Thấy tôi nhìn em nhìn xuống chiếc nạng gỗ chống khung trời thân phận. Mắt mở trên không gian, nhưng mắt thấy gì đâu. Vô tình bàn tay em đặt thành dấu hỏi. Gió nín trong cây, nước ngưng lòng suối, im lặng trời cao. Mảnh thép cắt hồn đơn, vườn ổi tuổi thơ, giấc mộng hoang đường chưa tỉnh. Hôm qua môi dại cắn vào vỏ xanh những trái xoài non mới hái, những mảnh xoài chua chấm lòng bàn tay muối ớt, bạn bè mấy đứa xít xoa nhăn mặt, bờ sông hàng trúc vọng tiếng nô đùa. Cũng mới hôm qua, bến nước trong, cô gái nhỏ soi bóng một mình, những chiếc kẹp tóc tuổi 12 nằm lẫn bút chì, bút mực, chuỗi ngọc cườm cổ tay mộng đời lên thao thức, ai hay giông bão tơi bời. Hôm nay tuổi thơ chỉ còn lại cánh tay níu lấy cuộc đời, nước mắt còn tưới từng năm trên bát cơm khoai sắn. Chiều hè mẹ gọi trông coi một đàn em thơ. Nói gì nữa, đến thiên đường đã mất, sự hy vọng không còn nuôi nhan sắc. Tương lai, hoàng tử ơi,
mai sau chàng có chịu về. Bé đã sinh ra rồi. Bé đã sinh ra rồi, chân trời xôn xao dâng ánh sáng. Hoa cỏ ơi sống dậy, núi rừng ơi sống dậy, thật đã qua rồi đêm tối hãi hùng. Ánh sáng dồn trên cánh bướm mong manh, hoa cải rực vàng trên lối cũ. Cành mai ấy, ngày tôi về trước ngõ, có rưng rưng giọt ngọc nhìn tôi cười. Đất tái sinh cho sắc hương đoàn tụ, cho nước non này lại thành cẩm tú. Hãy cho hết hai bàn tay anh cơ hội muôn thuở một lần níu sự sống trên vành nôi ươm biếc. Ảo hóa mí mắt chân trời mỏi, đầu núi nghiêng nghiêng tìm gối tựa. Đêm về thơm giấc cỏ hoa. Ảo hóa bàn tay gió dậy, ngân hà nến ngọc lung linh. Khung cửa lưng đồi bỏ ngỏ sao băng, vụt chảy lời kinh. Vạn kiếp xoay quanh vòng mộng mị, đêm nay chợt thấy chân hình. Tôi về lật lại trang xưa. Bỗng nhiên tôi đón tôi trở về, dấu vết cứ điểm không còn, giấc mơ hôm qua lung linh ngàn ảo tưởng. Những bức tường che gió sương tạo thành một không gian góc ấm. Lửa nến lung linh cười nhẹ hương trầm ngày nguyên đán. Một bữa cơm trời mưa hương tía tô, thu tóm quê nhà sắc hương hơi thở. Biên giới tháo tung bàng hoàng, một buổi trưa giông tố về, chớp lòe trình bày hiện thể. Mặt trời hôm nay có còn mặt trời hôm nào? Hoàng hôn, chim về bóng in, hai mối thời gian nối nhau, đẩy tôi nhẹ nhàng thoát ra ngõ mới. Màn lưới răng trời buông bắt hư không, bỗng nhiên rủ thành tơ liễu. Mấy cụm mây chiều kéo nhau về đỉnh núi, tôi về lật lại trang xưa. Lửa đốt mảnh chứng thư, bùa phép trần gian trước sau vẫn là vô hiệu. Gió thổi mau, xa tiếp biển khơi, cánh chim nào vội vã, ta ở đâu? Điểm quy tụ là nhớ thương, nhà ôi quê hương tuổi nhỏ, đồi xanh cỏ dại. Lá tía tô thơm hương mùa thu mới chín, bàn chân nhỏ lá non giọt sương. Lá thư gửi về tiếng trống cầm canh, một trời hoa vàng trong hạt cải, chắp tay tôi để hoa nở trên búp tuyệt vời. Padmapani. Mười bông hoa trên trời, mười bông hoa dưới đất, sen nở trên mi Phật, sen nở trong tim người. Bồ Tát cầm đóa sen dáng nghiêng trời nghệ thuật, trên cánh đồng sao mọc nụ cười trăng mới lên. Tàu lá dừa màu ngọc vắt ngang lưng trời khuya, tâm đi trong tĩnh mặc, bắt gặp chân như về. Tịch tĩnh. Giấy thơm thấp thoáng pho huyền sử, ly nước xanh cười nét mắt thủy tinh, đã vươn cao từng lớp sóng bạc đầu. Và tảng đá lạnh gọi sương mù đỉnh cao gió thét. Tôi thức dậy chót lưỡi tê hạt sương ngọn cỏ trời khuya. Bóng ánh sáng xuyên ngang lưỡi gươm lòe chớp giật, những đám mây chảy mau phương đông rục rã tiếng kèn. Chiếc áo tơi năm nao
gió đuổi lá bay. Nét bút anh màu nâu trên cánh tay nám màu sương gió. Màu nâu trên ruộng đồng năm nao mồ hôi tưới lúa. Giờ phút này tinh cầu luân lạc giữa trời cao, lay chuyển cánh chim bằng. Không gian từng vũng tóe tung nổ vỡ. Một mặt trời đang ngục lặn ngoài kia, kình ngư mắt đỏ. Ống kính tôi thu hình tiền sử, then cửa đã vừa bỏ lỏng, vạn kiếp xưa từng gài nẻo tương lai. Sáng nay lối ra bên rừng chim hót, em thoát về trên ngõ biếc, những chồi non nụ hoa đọt mướp níu không gian. Bàn tay nâng chiếc đũa người nghệ sĩ tài ba, lùa vũ trụ âm thanh về ngưng tụ vào điểm không tịch tĩnh. Chói, lần đầu tiên đôi mắt trẻ thơ vào đời, tôi chợt thấy bà mẹ quê củ hành búi tóc, lá tre chiều gom đốt, không gian un khói ấm, Phật cười sau mây hiền dịu, đêm nay tròn trăng. Tâm nguyệt xôn xao trời dậy hoàng hôn mới, mắt biếc chim truyền lá thủy tinh, thức giấc lãng quên hồn rựng ràng, hồ tâm lặng chiều nguyệt thanh bình. Bướm lạc quê hương, lá tiết tô hương mùa thu mới chín, chim hót lá xanh trời mây bình lặng, một buổi sáng hiền chim câu xòe đôi cánh. Hòa bình trẻ thơ vươn tay ôm lấy, nụ cây mừng giọt nắng, hoe vàng sân cỏ rộng, 10 năm bướm lạc quê hương. Cao Phong. Tin gọi đêm qua lòng đất ấm, châu khuya sữa ngọt bỗng tuôn trào. Giờ phút nguy nga vừa chợt đến, mặt trời ló dạng đỉnh non cao. Lăng Ca. Ngàn năm sóng biếc mơn chân đảo, rào rạt thâm sâu lòng đại dương. Đàn trẻ chân không trên cát mịn, da thơm biển mặn, gió căng buồm. Dừa cao rợp bóng nuôi hương đất, chuối mít xoài thơm vẫn ngọt ngon. Mưa dội đèo cao nghe tiếng gọi, dấu chân của Phật vẫn chưa mòn. Nắng lên rực rỡ ngày khai hội, trống nhịp bàn chân sóng nhạc tuôn. Tay mềm nghiêng dáng nâu thôn nữ, gợi ý tiền thân Phật xuống trần. Trời bên ấy sáng chưa, trước ngõ dòng sông cuồn cuộn, mây trắng nhẹ hồn thơ ấu. Sau vườn hoa cải rực vàng, bướm lạc quê hương. Vầng mộng chàng trao mặt trời là mặt trời chung, hoa bưởi tóc em phải nào hương xa lạ. Đôi tay nhỏ thay chàng khuya sớm, hồn trên nét bút màu pha khói sóng, thương những giờ chàng buông bút dạy con. Vai gánh lấy trọn vẹn giang sơn, đòn gánh trĩu hai đầu văn hóa. Đông tây tiếng gà bồn chồn tất giả, nghiêng gối hỏi thầm trời bên ấy sáng chưa. Trọn một mùa đông lửa hồng ấp ủ tin yêu, tiếng ngâm thơ vang qua trời tuyết. Rau dưa nuôi lấy tương lai, mùa xuân hoa nở thắm đồi. Mắt xanh vì trời xanh, hoa phượng lên rồi, nửa trời tình yêu vừa hé mở. Cẩn trọng. Qua ngõ vắng
lá rụng đầy, tôi theo con đường nhỏ, đất hồng như môi son bé thơ. Bỗng nhiên tôi cẩn trọng từng bước chân đi. Bờ bến lạ buông bắt không gian màu chia ánh sáng, nệm trải dưới chân mây lung linh, ngọ vắng nhìn suốt linh hồn mặt mũi tiền thân về hiện thể. Cửa sổ thời gian bỏ ngỏ để rèm nhở thương bay, nắng và màu xanh ôi hằng hữu mùa xuân. Trên Hy Mã Lạp Sơn có cánh đồng hoang cỏ mượt, lấm tấm trời sao hoa vàng tím, người cắn trên ngón tay cho tâm tư ngừng động. Thuyền tôi vừa ghé vào bến lạ, im lặng dưới ánh đèn sao. Tiếng nói trẻ thơ, thế giới nào quen thuộc, hãy lắng tai nghe, hồn cứ bay, cất cánh không chờ lệnh, vì người phi hành kia hai tay còn trói chặt. Bỗng nghe gió thì thào đại bằng, vừa xòe đôi cánh rộng, không gian là của ngươi. Đi đâu một vì sao xa vẫy gọi, mênh mông lạc lõng tinh cầu, vẫn thấy mây trời thân hữu. Mây chiều khói sóng đợi chờ có mẹ có em, giờ trưa đói lòng phảng phất hương cao tiếng vọng. Lưng ghế mỏi giấc ngủ về, ngoài kia trăng cũng tựa đầu trên núi biếc. Ngươi là ai? Buổi sáng tình cờ làm quen, giờ đây đã ngồi ngủ nghiêng đầu, suy tư kéo sợi tơ dài, con tằm tự giam mình trong chiếc kèn. Trời khuya lên cao, bên tai gió vẫn thì thào, chiếc bánh con tất cà phê, tôi bàng hoàng trên mây lao đao bước chân người chiêu đãi. Lưu chuyển gió lặng trưa nay, bốn cây trắc bá một hàng, bức tường gội nước thời gian loang lổ mỏi mòn, chìm lặng bơ vơ hồn gạch đá. Trời xanh ơi bình lặng, tôi tới hôm nay thăm dò tuổi gạch. Những tảng đá chồng lên nhau kiên nhẫn tháng này năm nọ, đợi chờ thương biết mấy. Thịt da tôi trên nẻo đường sa mạc ghé qua mau, để lại chút ấm lòng bàn tay phập phồng trái tim nhịp thở. Bóng xưa xa hút rồi, các ngươi còn ở đây chờ đợi. Này, có phải ngày xưa ta đã qua đây trong một chu kỳ nào, để hôm nay dừng bước chân ngẩn ngơ bâng khuâng tìm dấu chân kiếp trước. Ở khoảng không giữa lòng bàn tay tôi, khi năm uẩn được trả về, ngày mai còn có những nguyên tử nào quần tụ? Ai chết bên bức tường vôi gạch giữa trưa hè, trong lúc trời lặng yên mỉm nụ cười xanh biếc? Gạch đá ơi, ai đi qua và ai còn ở lại? Tôi muốn chờ ngươi đi cùng trong tốc độ, nhưng tôi bỗng đã nghe rồi. Có kẻ từng đi tìm khứ lai, hãy chỉ cho tôi nơi nào là chỗ chân trời, để tôi có thể thấy cùng với các ngươi tự kiếp xa xôi nào lưu chuyển cùng trong tốc độ. Cho tôi thời gian gọi về cây khế, cây chanh năm cũ, cùng với hôm nay hàng cây trắc bá, dừng chân nơi đây cuộc hành trình kỳ lạ. Tuy màu trời xanh bình lặng muôn đời còn đó, nhưng màu trời xanh bình lặng hôm nay ra đời. Uyên Nguyên, Himalaya là dãy núi nào? Trong tôi có một ngọn hùng phong đỉnh vươn cao trời mây khói.
Hãy đến cùng tôi dưới chân hùng phong không tên gọi, ngồi trên những tảng đá xanh không tuổi, lặng nhìn thời gian xe từng sợi tơ óng ánh dệt thành bức lụa không gian. Sông Cửu Long chảy nơi đâu? Trong tôi có một trường giang cuồn cuộn, không biết đã bắt nguồn từ chốn thâm sơn nào. Ngày đêm nước bạc phăng phăng cuốn về nơi vô định. Hãy cùng tôi tới thả thuyền trên dòng hung mãnh, để cùng tìm về chung đích của vũ trụ bao la. Andromeda là tên của đám mây sao nào? Trong tôi có một tinh hà, chuyển vận âm thầm muôn triệu tinh cầu sáng chói. Hãy cùng tôi bay, rách lưới không gian, đường mấy mở lối, tiếng đập cánh của anh sẽ gây chấn động tới mỗi vì sao xa. Homo sapiens là tên giống sinh vật nào? Trong tôi có một chú bé, tay trái vén màn đêm, tay phải cầm một bông hoa mặt trời làm đuốc. Hai mắt bé là hai vì sao? Tóc bé bay cuồn cuộn như mây trên khu rừng già giông bão. Hãy cùng tôi tới hỏi bé tìm chi và đang đi đâu. Đâu là uyên nguyên, đâu là quy sứ, và đường về có những ngã nào. Ô hay, bé chỉ mỉm cười. Bông hoa trên tay bé bỗng trở thành một mặt trời đỏ chói, rồi bé một mình lững thững đi tới giữa những vì sao. Đuốc thơ còn chảy trên trang sử người. Đêm này dù đã về ngôi, hồn thơ vẫn thấy luân hồi thế gian. Bút hoa ngàn kiếp không tàn, đuốc thơ còn chảy trên trang sử người. Có không mù mịt biển khơi, nẻo về đã rạng chân trời thanh thang. Tỉnh say vẫn một cung đàn, lửa anh hào đốt chảy tan đêm sầu. Thơ lên bay vút bồ câu, triều âm chấn động phương nào chẳng nghe. Giấc mơ hồ điệp đi về, biển đông sóng vỗ, kình nghe vẫn còn. Hãy gọi đúng tên tôi. Đừng bảo ngày mai tôi đã ra đi, bởi vì chính hôm nay tôi vẫn còn đang tới. Hãy ngắm tôi thoát hình trong từng phút từng giây, làm đọt lá trên cành xuân, làm con chim non cánh mềm chiêm chiếp vui mừng trong tổ mới, làm con sâu xanh trên cuống hoa hồng, làm gân viên ngọc trắng tượng hình trong lòng đá. Tôi còn tới để khóc, để cười, để ước mong, để lo sợ. Sự xuất nhập của tôi là hơi thở, nhịp sinh diệt của tôi cũng là tiếng đập một lần của hàng triệu trái tim. Tôi là con phù du thoát hình trên mặt nước, và là con chim sơn ca mùa xuân về trên sông để bón đón bắt phù du. Tôi là con ếch bơi trong hồ thu, và cũng là con rắn nước trườn đi tìm cách nuôi thân bằng thân ếch nhái. Tôi là em bé nghèo Uganda, bao nhiêu xương sườn đều lộ ra, hai bàn chân bằng hai ống sậy. Tôi cũng là người chế tạo bom đạn để cung cấp kịp thời cho các dân tộc Á Phi. Tôi là em bé 12 bị làm nhục nhảy xuống biển sâu. Tôi cũng là người hải tặc sinh ra với một trái tim chưa biết nhìn, biết cảm. Tôi là người đảng viên cao cấp cầm quyền sinh sát trong tay, và cũng là kẻ bị coi là con nợ máu nhân dân đang chết dần mòn trong trại tập trung cải tạo.
Nỗi vui của tôi thanh thoát như trời xuân ấm áp cỏ hoa muôn lối. Niềm đau của tôi đọng thành nước mắt ngập về bốn đại dương sâu. Hãy nhớ gọi đúng tên tôi, cho tôi được nghe một lần tất cả những tiếng tôi khóc, tôi cười. Cho tôi thấy được nỗi đau và niềm vui là một. Hãy nhớ gọi đúng tên tôi, cho tôi giật mình tỉnh thức. Và để cho cánh cửa lòng tôi bỏ ngỏ cánh cửa xót thương. Người hành khất năm xưa còn ngồi đó. Từ khoáng, từ khí, từ xương, từ tâm linh, từ những giới tử du hành giữa các tinh vân đi mau bằng ánh sáng. Em đã tới đây, đôi mắt xanh tỏa rạng, vô thỉ và vô chung đã cùng vạch đường đưa lối em sang. Trên đường đi em bảo em đã trải qua muôn triệu kiếp luân hồi sinh diệt, đã từng làm bão lửa trên không, đã từng đem thân đo tuổi núi tuổi sông, làm cỏ, làm cây, làm sinh vật đơn tế bào, làm đóa hoa diễm tuyệt. Nhưng đôi mắt em nhìn tôi sáng nay lại chứng minh rằng em chưa bao giờ từng chết. Nụ cười kia vẫn mời tôi tham dự nữa vào trò chơi đã bày ra từ tiền kiếp, trò chơi đi trốn, đi tìm. Hỡi con sâu xanh sáng nay đang uốn mình đo chồi cây. Chồi cây non đã mọc suốt một mùa hè năm ngoái. Ai cũng bảo em chỉ mới sinh ra trong mùa xuân năm nay. Thực ra, ngươi đã có mặt tự hồi nào? Sao mãi tới phút này mới chịu hiện nguyên hình, đem theo nụ cười trầm lặng? Sâu ơi, mỗi hơi thở của tôi làm tuôn ra hàng vạn tinh cầu. Cái rất lớn kia, ai hay, lại không ngoài cái thân em rất nhỏ. Và mỗi chấm trên thân em là thiết lập muôn ngàn cõi Phật. Và mỗi cái đo của em cần đến thời gian từ vô thỉ cho tới vô chung. Người hành khất năm xưa vẫn còn trên linh thú sơn thản nhiên ngồi nhìn mặt trời huy hoàng đang lặn. Gotama, ô hay, ai bảo rằng Ubaddala triệu năm mới có một lần nở. Tiếng hải triều kia có chiếc tai nào chịu lắng mà lại không nghe. Đêm hội trăng rằm. Cái gì sẽ xảy ra khi sắc chạm phải không? Và cái gì sẽ xảy ra khi tưởng đi vào phi tưởng? Kẻ trưởng phu ơi, hãy lại cùng tôi quan sát hai tên hề sinh tử đang cùng nhau bày trò ảo thuật trên sân khấu thế gian. Mùa thu lá chín lá bay, vàng đỏ diễn phô đầy trời ngoạn mục. Đã từ bao lâu cành nâng niu nắm giữ, sáng hôm nay cành buông, lá hồng theo gió bay đi. Đèn đã treo, cờ đã răng, đêm hội trăng rằm đủ mặt. Bậc trượng phu ơi còn đợi gì, vầng sáng trên cao chưa tắt, đêm nay trời không một gợn mây. Đèn lửa hỏi thêm phiền, lo chi chuyện cơm nước, ai tìm mà ai được, cùng trăng vui suốt đêm. Sáng nay em đi, cho tương lai một khoanh trời loáng bạc, cánh phụng hoàng vươn vút cao trời lồng lộng, sóng bạc níu chân cầu. Ánh sáng gọi dậy đàn chim non, chỗ trú ẩn năm xưa nay là nơi tiễn em về với chốn sông dài biển rộng. Đêm cầu nguyện. Giờ phút linh thiêng, gió lặng, chim ngừng,
trái đất rung động 7 lần khi bất diệt đi ngang dòng sinh diệt. Bàn tay chuyển pháp trong hương đêm tinh khiết, ấn cát tường nở trắng một bông hoa, thế giới 3000 đồng thanh ca ngợi văn Phật Thích Ca. Giờ phút linh thiêng đóa bất diệt nở ngay giữa vườn hoa sinh diệt, nụ giác ngộ hé thành muôn thi thiết, ngài về đây học tiếng nói loài người. Đêm nào từ trời đâu xuất nhìn về, chư thiên thấy địa cầu quê hương tôi sáng hơn vì sao sáng. Và tinh tú muôn phương chầu về, cho đến khi vừng đông tỏa rạng, cho đến khi vườn lâm tỷ ni biến thành chiếc nôi êm chào đón Phật sơ sinh. Nhưng đêm nay từ địa cầu quê hương tôi, loài người mắt lệ rưng rưng hướng cả về mấy từng trời đâu xuất. Tiếng kêu khóc của sinh linh ngã gục dưới bàn tay ma vương, dưới bàn tay bạo lực căm thù. Trong bóng đêm địa cầu quê hương tôi đã mòn mỏi trông chờ giờ màu nhiệm để vô biên hé mở. Cho bóng tối tan đi với niềm lo sợ, cho hội long hoa về để pháp âm tiếp nối bằng lời ca tiếng hát em thơ. Đêm nay xin 10 phương trăng sao chứng minh cho địa cầu quê hương tôi dâng lời cầu nguyện, cho Việt Nam khói lửa, cho Việt Nam điêu linh, cho Việt Nam quằn quại đắm mình trong máu lệ sớm vùng dậy trong đau thương thế kỷ, để biến thành chiếc nôi êm đón chào từ thị thêm một lần hoa nở Phật sơ sinh. Đêm nay cầu cho khổ đau trái kết hoa thành, cho sinh diệt đi ngang dòng pháp thân bất diệt, cho suối tình thương chảy tràn trên vạn lòng tha thiết, để loài người học nói tiếng chân như, để tiếng nói trẻ thơ thành giọng chim ca. Thông điệp. Trán tôi đã từng nhăn, và ưu tư của cuộc đời đã về ghi dấu chân nặng nề trên khoảng trời mai ấy. Nhưng trẻ thơ tâm hồn tôi hôm nay trở lại, hoa lá về trên nụ cười buông thả, vô tình xóa mờ những nếp nhăn đi. Như mưa chiều nay xóa đi những dấu chân trên bãi vắng qua một chu kỳ. Tôi đi giữa rừng trông gai như đi giữa vườn kỳ hoa dị thảo. Đầu cất cao, nụ cười ngày xưa còn đỏ, những vần thơ đã nở trong tiếng gào súng đạn. Nước mắt ngày xưa khóc nắng quái chiều hôm trên chiến trường vàng vọt bỗng đã trở thành mưa. Tiếng mưa rơi êm êm trên mái lá quê hương tuổi thơ thầm gọi tôi về, mưa xóa đi bao tâm tư sầu muộn. Tôi vẫn còn nụ cười chiều nay bình lặng, trái ngọt chín trên cây rừng cay đắng. Ôm xác em thơ tôi băng qua ruộng lúa quê hương đêm nay. Đất mẹ sẽ gìn giữ em, để trên bãi cỏ xanh non sáng mai này em sẽ luân hồi thành những bông hoa mới. Những bông hoa cười trầm lặng trong bình minh đồng nội. Giờ phút này em có còn khóc đâu. Qua một đêm dài thăm thẳm sâu, sáng nay tôi quỳ trên bãi cỏ xanh khi trông thấy những bông hoa mang nụ cười huyền diệu. Thông điệp của hy sinh, của trầm lặng, quả đã tới nơi rồi. Dặn dò. Xin hứa với tôi hôm nay, trên đầu chúng ta có mặt trời và buổi trưa đứng bóng, rằng không bao giờ em thù hận con người. Dù con người có đổ chụp trên đầu em cả ngọn núi hận thù tàn bạo,
rồi con người giết em. Rồi con người dẫm lên mạng sống em như là dẫm lên run dế. Rồi con người móc mật moi gan em, đẩy ải em vào hang sâu tử nhục. Em vẫn phải nhớ lời tôi căn dặn, kẻ thù chúng ta không phải con người. Xứng đáng chỉ có tình xót thương vì tôi, xin em đừng đòi điều kiện, bởi không bao giờ oán hờn lên tiếng đối đáp được sự tàn bạo con người. Có thể ngày mai trước khuôn mặt bạo tàn một mình em đối diện, hãy rót cái nhìn dịu hiền từ đôi mắt, hãy can đảm dù không ai hay biết, và nụ cười em hãy để nở trong cô đơn, trong đau thương thống thiết. Những người yêu em dù lênh đênh qua ngàn trùng sinh diệt vẫn sẽ nhìn thấy em. Tôi sẽ đi một mình, đầu tôi cúi xuống, tình yêu thương bỗng trở nên bất diệt. Đường xa và gặp gành muôn dặm, nhưng hai vầng nhật nguyệt sẽ vẫn còn để soi bước cho tôi. Quê hương tuổi nhỏ. Nghe hoa cau quyến rũ, nắng chiều muộn thoi thóp kêu thành tiếng. Không gian động, cánh chim trắng vọng bến bờ xưa. Cô thôn chiều nổi gió, áo lụa bay. Cầu ô thước, sông nước, cồn cỏ, con nghe nhỏ đuổi chạy mặt trời, tiếng tù và dục dã. Khói sương, cơm chiều lửa đỏ, mái dạ thấp, tôi ra gọi em về, nhưng chỉ thấy bốn bề hư vô răng mắt. Tiếng gọi. Sáng hôm nay, tới đây, chén trà nóng, bãi cỏ xanh, bỗng dưng hiện bóng hình em ngày trước. Bàn tay gió dáng vẫy gọi một chồi non xanh mướt. Nụ hoa nào, hạt sỏi nào, ngọn lá nào cũng thuyết pháp hoa kinh. Tiếng đập cánh loài chim lớn. Lối cũ dấu hài, hương thời gian không tím. Màu thời gian không như màu trời xanh. Mồ hóng gỗ xưa rêu đá lạnh và bụi đường. Thời gian không trôi chảy, không gian chỉ ngừng động. Trên đầu tôi chim bay. Nơi tay người nhiệm màu then cửa, mở hay đóng để chàng lui về nơi xuất phát. Một mình tôi bên đôi đường đóng mở, giữa hai nẻo xuống lên bàng hoàng, vang động tiếng chân xưa gọi về tỉnh thức. Âm hưởng. Tiếng cười vang lên trong trí nhớ, bếp lửa chiều nao, mưa nặng hạt trên mái ngói buồn, và yên vắng linh hồn xa vào hoang đảo lạnh. Buổi sáng xưa sương mù tuyết giá, âm hưởng gió rít đồi thông Đà Lạt, lâm râm mưa phất vào má lạnh, hai tay giấu kỹ linh hồn. Rồi vó ngựa lóc cóc trời sương, giấc ngủ triền miên nhớ khói ấm. Chén trà buổi sáng đồi xa, mái ngói cong in nền trời. Giọt sương đêm qua treo lóng lánh, buổi sáng nắng reo hoa tường vi. Bây giờ là nửa đêm, xa nhà tuyết rơi lạnh. Vui.
vô khử lai từ. Thiếu tiểu ly gia, lão đại hồi, hương âm vô cải pháp mau thôi. Nhi đồng tương kiến bất tương thức, tiếu vấn lão tùng hà xứ lai. Lão tùng hà xứ lai, tôi cũng đến từ nơi em đã đến, nhưng em không nghĩ rằng chúng ta có quen nhau. Tôi vuốt bộ râu tuyết sáng nay, lá non trên đọt cây một buổi mai mơn mởn sắc màu, thấy mình không hề quen hạt mầm nong năm trước. Thấy mình không quen gốc cũ, làng cũ, tên không đổi, 20 năm nay thành làng của em,